Dạ, Lê Trường xin kính chào tất cả các bạn. Để chúc mừng cho sinh nhật lần thứ 12 của Việt Nam Cải Lương Trung Công. Tiếp mục tiếp tục với một sáng tác của Trần Mộng Long, bài hát Mình Mơ Đừng Nhất Duyên Lòng. Alo. Rồi chút rời quá, cô gì sáng sáng thôi.